Hello, xin chào cả nhà. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Quang Vinh. Vinh đang có mặt tại Phú Quốc một lần nữa, hòn đảo mà Vinh yêu thích nhất ở tại Việt Nam. Và kỳ nghỉ của Vinh lần này sẽ rất là đặc biệt bởi vì Vinh chọn La Veranda, một cái resort Vinh nghĩ ở tại Việt Nam nhưng mà phong cách rất là châu Âu. Ngày hôm nay hy vọng là mọi người sẽ có thêm nhiều thông tin ở tại La Veranda để các bạn có thể có một cái kỳ nghỉ ở tại Phú Quốc trong mơ. Bây giờ mọi người cùng theo chân Vinh nha. Đây mọi người thấy cái đường đi vào villa của Vinh rất là đẹp, cây cối kiểu nhiệt đới á, thiên đường nhiệt đới tropical. Đây là villa của Vinh phía bên tay phải, đây mở sẵn rồi để cho mọi người xem. Ngay trong phòng mà nhìn thẳng ra phía biển xanh ngoài kia rất là đẹp. Giường ngủ của mình sẽ ra sát ngoài khu vườn nha. Ở đây mình có sofa để mọi người có thể nằm relax ở đây rồi mình ngắm biển. Cái điều đặc biệt là Vinh nghĩ là cái villa ở đây không có quá nhiều và rất là riêng tư, khoảng chừng 3-4 villa thôi, nhưng mà ngay sát cạnh biển luôn. Từ phía ngoài xa là mình có biển nè, xong là các bạn sẽ có bãi cát, xong mình tới cái khu vườn hoa rất là đẹp. Và tới bên này là có cái sofa nằm nghỉ rồi mới tới giường ngủ. Mình nghĩ nguyên combo luôn, các bạn muốn relax kiểu gì cũng có. Đây là căn Ocean Villa nha mọi người, là căn phòng tốt nhất ở tại resort. Giá tầm 7 triệu một đêm nhưng mà Vinh nghĩ là hoàn toàn xứng đáng, bởi vì Vinh cực kỳ thích cái thiết kế này, không có giống bất kỳ cái resort nào Vinh đi hết. Vinh thì lúc nào cũng mê Phú Quốc hết, bởi vì Vinh nghĩ Phú Quốc thì là một cái thiên đường lý tưởng cho tất cả mọi người khi mà các bạn muốn đi nghỉ dưỡng ở biển. Bởi vì theo Vinh nghĩ thì Phú Quốc thời tiết đẹp quanh năm luôn, mùa nào mình cũng có thể đi biển ở Phú Quốc hết. Và các bạn lưu ý một cái điều là nếu mình đi phía Nam, hiện giờ mình đang ở phía Nam của đảo mà sóng đang êm thì phía Bắc là sóng đang to. Và ngược lại nha, khi mà phía Bắc có sóng êm thì phía miền Nam cũng sẽ sóng to. Cho nên các bạn hãy chọn vào cái thời điểm tùy vào cái sở thích của mình. Mình muốn đi biển êm hay là biển sóng mạnh thì mình có thể hỏi cái thông tin trước để mà mình đặt cái resort cho thích hợp. Đúng là đẹp, thì tới từng cái chi tiết nhỏ đều đẹp hết. Từ ngoài phía vườn mọi người cũng thấy, cho cái tới phòng ngủ, giường ngủ và ngay cả cái nhà tắm cũng vậy. Và cái thiết kế thì không có giống bất kỳ nơi đâu, cho nên là mình rất là mê. Đi mỗi một chỗ thì mình sẽ có những cái phong cách khác nhau. Bước vào đây thì những cái lối nhỏ và hai hàng cây xung quanh, nhưng mọi người cảm giác như là mình đang đi vào trong một khu rừng rất là đẹp. Bởi vì resort thì cũng trên 10 năm rồi, cho nên cây cối ở đây đều đã lớn và đều được chăm sóc rất là kỹ để cho mọi người có thể có một cái cảnh quan rất là đẹp. Phòng thì mình chia ra nhiều khu, cũng không quá lớn. Mình có villa ngay biển và các căn villa mình view ra ngoài vườn. Và đây phía bên trái của Vinh, sau khi mình từ lễ tân mình sẽ tiến về sảnh chính, giống như là mình đang đi về một vùng biển Địa Trung Hải vậy. Đây là cái không gian sinh hoạt chung, mình nghĩ là dành cho tất cả mọi người trong resort. Khu vực bên này mình có một cái shop boutique nhỏ nhỏ thôi nhưng mà rất là xinh xắn. Ở đây mình sẽ tiến vào trong cái quầy bar. Đây mọi người thấy không gian ở đây như thế nào? Các bạn có đoán được cái thiết kế này là theo phong cách gì không? Hồi thì mình trả lời luôn, đây là French Colonial nha. Phong cách thuộc địa Pháp, là nó rất là châu Âu và cái nét rất đặc trưng. Nếu các bạn search thử Google thì là mình sẽ thấy ở đây hầu như là xây đúng chất là French Colonial luôn. Nếu mà nhắc đến cái thiết kế thì mình nghĩ sẽ là không có đủ, bởi vì khi mà mọi người tới đây các bạn nghĩ thì các bạn cũng sẽ tìm được những cái góc rất là đẹp. Vinh không cần phải nói quá nhiều về cái đẹp, bởi vì đẹp quá hiển nhiên rồi. Nhưng mà cái điều mà Vinh muốn recommend với mọi người đó là cái ẩm thực ở tại đây, bởi vì
theo như Vinh ở ngày hôm qua hôm kia rồi thì Vinh ăn là Vinh thấy ngon, cực kỳ ngon luôn. Anh sếp ở đây là anh Sin, cũng đã là một nhân vật top 3 của top chef Việt Nam nha. Cho nên đồ ăn ở đây là Vinh ăn cái khẩu vị rất là hợp với Vinh. Đây là nhà hàng The Pepper Tree. Đây, giống như mình đang lạc vào một nước nào ở châu Âu, không có giống Việt Nam mình hả? Hồi nãy Vinh có nhắc tới là cái nét đặc trưng ở tại La Veranda là nhà hàng Pepper Tree. Thì bây giờ thì Vinh sẽ cho mọi người thấy bữa ăn ở đây đặc biệt như thế nào. Đấy, xin giới thiệu anh chef Sin của nhà hàng Pepper Tree. Và bây giờ thì em sẽ nấu một cái món tôm sốt me, món rất là bình thường, ai cũng làm được, nhưng mà với một phong cách khác của nhà hàng The Pepper Tree để tặng cho buổi trưa cho anh Vinh ngày hôm nay. Thấy anh chef và đứng ngay đây là thấy ngon rồi đó. Này Vinh rất là vinh hạnh bởi vì biết được anh chef Sin đây cũng là top 3 của chương trình Top Chef ha. Sin có thể nói về chút xíu về cái lần mình tham gia chương trình đó không? Dạ, lần đó thì may mắn target em lần đầu tiên đi thi là để gọi là vào vòng audition để giao lưu với anh chị chuyên nghiệp và lớn tuổi hơn. Thì cứ chơi rồi cứ vào top 14 rồi vào bán kết, và cái vé cuối cùng là em được vào top 3 để đi Pháp, mà đó là lần đầu tiên em biết cái passport nó là cái gì, và lần đầu tiên em đậu visa là đi châu Âu, cho nên là tất cả đối với em nó giống như là một cái gì đó mà rất là mới. Rồi mình đi châu Âu là mình đi bao lâu? Dạ, em đi châu Âu em đi được 8 ngày. Nó cũng là một cái gọi là một cái nhiệm vụ trong cuộc thi, đó là gọi là đi để đi quảng bá ẩm thực Việt Nam, giao lưu với bạn bè bên Pháp. Thì hôm đó thì em cũng nấu một số món toàn là món Việt thôi, nhưng mà sử dụng nguyên liệu của Pháp. Mọi người thấy hấp dẫn không? Chứ Vinh là ngồi đây là thấy đói bụng lắm luôn. Cách mà em làm thì vẫn là ứng dụng những cái kỹ thuật, những cái nguyên liệu của nước ngoài, nhưng mà đâu đó khi muốn mà khách Việt ăn hoặc anh Vinh ăn hôm nay thì đâu đó vẫn khi ăn cho miệng món Việt đây rồi, hoặc là Việt Nam đây rồi, khi mà xa xứ hoặc là ít có cơ hội để ăn món Việt hàng ngày. Rồi, ok. Rõ ràng là mọi người thấy mình ăn mà mình hiểu biết về cái món ăn, từ cái nguyên vật liệu cho tới cách làm và cái cách phục vụ của ảnh như vậy thì chắc chắn là cái món cơm này Vinh chưa thử mà đã thấy ngon rồi hả? Và không phải là ngày hôm nay có cái gì đó đặc biệt chuẩn bị riêng cho Vinh đâu, mà các bạn tới nhà hàng Pepper Tree thì mình order một cái món gì đó tầm 480.000 hả? Trở lên là mình đã có luôn anh chef ở đây. Tại anh nói vui là giá anh chỉ có 4.8 thôi là mọi người đã có ảnh ở đây để mà làm đồ ăn ngay trước mặt mình luôn. Giá đồ ăn dao động từ nhà hàng từ 200 cho tới 1.600.000 là món mắn nhất là món bò nha, để cho mọi người có thêm cái thông tin khi mà mình dùng bữa tại đây. Vinh thì Vinh ở đây 1-2 ngày rồi Vinh ăn món nào cũng ngon hết, và đặc biệt là thích cái cách mà ảnh làm những cái món Việt Nam, canh chua, cá kho, mà làm hải sản mà ảnh làm. Tối hôm qua mình ăn gì 8 món hải sản khác nhau. Thôi, thì bây giờ đây là sẵn sàng rồi đây. Nhờ anh Vinh thử và món này nó sẽ như thế nào ạ? Rồi mình sẽ ăn cái tôm trước hả? Dạ, mình sẽ rồi ăn cái phần chung thân với trước cơm. nè. Rồi ok. Xong mình ăn với một miếng tôm chấm một miếng sốt, thêm một miếng đậu nữa, bùi mình ăn từ từ cũng được. Ok. Vừa ăn vào là nó có đủ cái độ đậm, nhưng mà không có quá đậm, chứ là rất là thanh. Xong rồi có cái mùi thơm của bơ béo béo ha. Như vậy thì cũng sẽ thích hợp cho mọi đối tượng khách. Dạ đúng rồi. Tại vì nếu mà ăn theo thuần khu Việt Nam mình nó sẽ đậm đà, mặn, cái kiểu mặn ngọt chua cay á, thì nó đậm quá so với người nước ngoài. Dạ. Cái cơm cũng rất là đặc biệt, có cái gạo giòn trong này. Dạ đúng rồi. Cái phần cơm thì ngoài cái phần mà màu sắc ra thì chúng ta sẽ ăn lâu lâu chúng ta cảm nhận được nó giòn giống như cớm vậy đó. Thì sẽ có một loại cơm mấy bạn nấu lên, mấy bạn làm khô và mấy bạn đem chiên giòn lên để mấy bạn trộn vào cái phần gạo cơm hấp này. Ok, cảm ơn Sin nhiều, rất là ngon. Chúc anh ngon miệng, và chắc là em phải đi chuẩn bị cho những thực khách tiếp theo. Ok. Cảm ơn anh. Cảm ơn. Ăn là mình thấy vừa miệng, không cần thêm gia vị thêm, không cần muối tiêu hay gì, thấy vừa đủ luôn rồi đó. Một mình mà ăn phần này bữa trưa là vừa đủ ngon, vừa đủ no. Ok, nói một chút xíu về phòng bên chọn ngày hôm nay là villa ở ngoài Ocean Villa, và có những cái phòng khác dành cho gia đình. Nếu các bạn đi đông người thì cũng có những cái connecting room, 2 phòng nó liền kề với nhau, có cửa thông qua với nhau. 2-2-4 thì nếu mình đi gia đình mình khoảng 4 người thì mình sẽ chọn cái kiểu phòng ở trong garden, là 2 cái phòng thông với nhau. Còn Vinh đi ngày hôm nay Vinh nghỉ một mình, Vinh thì Vinh sẽ chọn cái căn ngoài biển Lá Hồi Vinh cho mọi người xem ha.
Đây là bãi sau trong truyền thuyết cho các bạn. Nếu mà các bạn có theo dõi Vinh thì biết là lần nào tới thì Vinh cũng check in địa điểm ở bãi sau hết. Bởi đối với Vinh thì bãi biển bãi sau này là đẹp nhất ở tại Phú Quốc. Và địa điểm này thì nằm ở phía cực nam của đảo Phú Quốc luôn. Mọi người cũng thấy biển rất là đẹp. Và Vinh thì Vinh mê mấy cái cây dừa ở đây nè và những cái xích đu để cho mọi người chụp hình sống ảo, các bạn thấy rất là đẹp. Để mà chụp hình với chiếc xích đu mình sẽ trả phí 20.000 một người. Nhưng mà với 20.000 thì các bạn có thể chụp hình thoải mái, không giới hạn về thời gian nha. Và đặc biệt hơn nếu là khách của La Venda thì mình sẽ có sự kết nối với nhà hàng Paradiso bên kia. Mình sẽ không có trả phí mướn dù là 50.000 một người. Nếu mà mình là La Venda thì mình ở khu Paradiso thì mình không có cần trả phí này. Ở đây thì mọi người chơi rất là nhiều những cái trò chơi nè. Ngoài cái kiểu mình chụp hình ra thì còn có chơi jet ski bên thấy phía bên kia. Biển ngày hôm nay sóng nó hơi to một chút xíu. Chứ bình thường bên tới đây là biển trong vắt luôn và mình có thể đi ở phía đằng xa ở đằng kia luôn. Biển lại trong. Hôm nay thì sóng nó to quá. Nhưng mà vẫn rất đẹp. Mình đã đến được gành dầu Rạch Vẹm nha mọi người. Tới đây thì biển trong xanh đẹp và địa điểm này thì rất là nổi tiếng với các bạn sao biển. Ở đây rất là đẹp. Nếu mọi người thích chụp hình thì mình tới đây mình chụp hình. Mình cũng có thể ăn trưa tắm biển ở đây. Đây mọi người xem, biển này đẹp tuyệt vời luôn. Buổi trưa hôm nay thì Vinh sẽ ăn trưa ngay tại trên bè luôn. Nếu các bạn tới khu vực biển ở đây mình sẽ thấy những cái bè được xây dài ra ngoài biển luôn. Là mình có thể ăn ngay tại trên đó, ăn hải sản, ăn cơm rồi. Hiện giờ Vinh đang đứng ngay cái cầu đi ra mà Vinh thấy là có sao biển ngay ở tại dưới chân cầu, ngay dưới biển ngay bây giờ luôn. Nước trong vắt mình có thể thấy nè. Sẽ tùy theo mùa nha. Nếu mà các bạn đi ngay cái mùa sao là sao sẽ lên trên cát dài nhiều để cho mình chụp hình luôn. Các bè ở đây thì Vinh thấy là giống nhau hết á. Đồ ăn cũng tương tự. Cho nên các bạn cứ chọn cái vị trí nào các bạn cảm thấy thích thôi. Vinh vào đây thì Vinh kêu gọi cá trích đặc sản ở Phú Quốc. Hôm nay thì Vinh đang cuốn là ngon xuất sắc luôn. Có cá, có hành, có dừa. Mình cuốn chung với rau. Bánh tráng thì rất là mềm, to như vậy. Cái cuốn nãy Vinh ăn to ná thở. Mà thích một cái á, mình ngồi ăn đây đồ tươi hết. Xung quanh là có những cái lưới. Trong đó có cá mú tươi, có tôm, các loại hải sản. Các bạn đi chợ ngay tại chỗ luôn. Dĩa mực này thì mọi người thấy rất là to, giá 225.000 là mình nửa ký mực xào. Đây, bên kia hồi đó họ bên ăn chung với cơm. Còn món cá mú, bên kia một con cá mú 1 ký mấy á, làm 2 món, làm canh chua với lại cá mú kho tộ ăn với cơm. Cá mú đây giá là tầm 500.000 1 ký. Như vậy là các bạn có những cái thông tin chung về giá cả đồ ăn ở đây. Ở đây thì các bạn có thể rất là dễ dàng tìm thấy các bạn sao biển. Tháng mà nhiều nhất là từ tháng 11 nha, mọi người nhớ tháng 11 cho tới tháng 5 là mùa sao biển rất là nhiều. Còn những cái mùa mưa này nọ thì sao biển sẽ đi ra ngoài xa nhiều hơn chứ không có lên bờ nhiều. Ngay cái mùa cao điểm mình lên là Vinh nghe người dân địa phương nói cả 100.000 con luôn, rất là nhiều. Đây, thấy được 3 bạn, 1, 2, 3. Vinh thì khuyến khích mọi người là mình sẽ ngắm thôi chứ mình không có đụng vào các bạn sao biển, bởi vì các bạn này cũng mong manh dễ vỡ lắm. Đụng vào thì mình sẽ vô tình mình giết chết. Ngắm thôi, ngắm rồi mình chụp hình thôi chứ đừng đụng vô.
lý hoạt động là kết nối cho mọi người, làm sao kết nối được thân tâm và tuệ của mình. Chính vì dựa trên cái triết lý vậy mà từ thiết kế cho đến các trang thiết bị đều phục vụ cho cái việc để giúp cho mọi người có thể quay trở lại cuộc sống của mình một cách cân bằng nhất. Đó là theo 4 nguyên tố cơ bản, đó là nước, lửa, khí và đất. Thì phòng này thể hiện cho phòng khí là phòng giúp cho mọi người kết nối, gia tăng cái sự hiểu biết và mở rộng hơn về trải nghiệm của mình. Thì ở Tĩnh Wellness có 6 liệu trình sẽ giúp cho mọi người cân bằng về sức khỏe, hay là có những người gặp vấn đề về áp lực quá nhiều trong cuộc sống, hoặc là có những người muốn rằng là mình thay đổi một cách trẻ trung hơn. Thì bên em có những gói liệu trình, có những cái chương trình thiết kế riêng cho từng người cá nhân, tức gọi là personal luôn. Và đây là bồn tắm lá thuốc. Tắm lá thuốc người da. Anh Vinh đi phía miền Bắc thì anh Vinh biết là hay tắm kiểu này, anh Vinh mê lắm. Ở đây mình có luôn. Đây là một cái phòng Impress rất là trang thiết bị rất là hiện đại. Cái phòng này lạ vậy ta. Thì là mình vào đây ngồi. Rất là đẹp, xung quanh là gỗ hết. Cái này kiểu như là xông hơi hả? Phải Chính không? xác là xông hơi, nhưng xông hơi bằng hồng ngoại anh. Nó vừa giúp cho mình diệt những vi khuẩn ở xung quanh cơ thể của mình. Ngoài ra nó sẽ thúc đẩy cái khả năng lưu thông mạch máu ở dưới da và giúp cho mình giảm bớt stress. Sau khi mình vào xông hơi xong khoảng 30 phút thì bắt đầu mình sẽ ra làm một trị liệu treatment để cân bằng cái nguồn năng lượng bên trong cơ thể của mình. Bởi vì theo Đông y của Việt Nam mình thì bản thân trong cơ thể của chúng ta luôn luôn có âm và dương. Trong đó thì có ngũ hành, và ngũ hành thì tương ứng với 5 cơ quan nội tạng của mình. Và 5 cơ quan nội tạng đó thì nó lại ứng với 5 cái cảm xúc tích cực và 5 cảm xúc tiêu cực. Vậy thì khi chúng ta cân bằng cái chức năng nội tạng của mình, chúng ta vừa giúp cho chức năng nội tạng hoạt động tốt trở lại, vừa cân bằng lại cái nguồn năng lượng và thúc đẩy nguồn năng lượng tích cực lên. Đó. Mình nghe thì nó có vẻ rất là chuyên sâu. Chứ là ngoài những cái mọi người thấy ở những nơi khác thì họ chỉ là đơn thuần chỉ là massage thư giãn ha, hoặc là những cái gói mình đi couple hay là family thôi, nhưng mà ở đây là Vinh thấy là nó chuyên sâu hơn nữa. Đúng là rồi. một cái liệu trình là chăm sóc tất tần tật, là không phải là chỉ là làm đẹp hay là massage, mà ngoài ra là còn kèm chung với lại cái loại đồ ăn, thức uống của mình. Chính xác. Tức là mọi thứ đã được chuẩn bị thành nguyên một cái package. Tất cả một cái hành trình cân bằng lại, một hành trình cân bằng giúp cho anh có thể lấy lại được cái sự cân bằng nội tại bên trong của mình. Bản thân mỗi con người đều có cái sự cân bằng, đó là bao gồm có 3 yếu tố. Thân là cái thể xác của mình, cái tâm là cái mục đích, cái mong muốn của mình, cái tuệ chính là cái mà trí tuệ của mình giúp mình phát triển bản thân hơn. Và chính vì chúng ta luôn có những cái mong cầu mà nó đi quá giới hạn, hay là chúng ta sống ở cái vòng vật chất quá nhiều, cho nên chúng ta bỏ quên cơ thể của mình. Và cơ thể của chúng ta như một bộ máy, hàng ngày nó đều có báo cáo cho chúng ta hàng ngày, nhưng chúng ta không bao giờ đọc report cả, mà chúng ta chỉ có là nghe những tiếng gọi ở tương lai. Và chúng ta khi mà chúng ta gặp vấn đề gì rắc rối thì chúng ta lại nhìn lại những cái quá khứ mà chưa bao giờ chúng ta an trú nơi hiện tại. Hiện tại là cái chúng ta có thể làm, cái chúng ta có thể thay đổi, giúp cho tương lai tốt hơn hoặc tương lai xấu đi, đều ở cái hiện tại chứ không nằm ở quá khứ, và cũng không nằm ở cái vọng tưởng ở tương lai. Đó. Cảm ơn Vinh rất là nhiều cái kiến thức mà hôm nay Vinh biết ha, và Vinh cũng mong là mọi người xem thì sẽ có thêm cái nhiều cái thông tin hữu ích cho mình nè. Tức là mình sẽ, nếu mà thật sự muốn một cái hành trình ngoài cái chuyện nghỉ dưỡng, resort đẹp, đồ ăn ngon, thì mình cũng có thể có những cái package và những cái liệu trình khác nếu các bạn muốn chăm sóc về cơ thể của mình và tâm hồn của mình nữa ha. Đây là cái phòng xông hơi bằng tia hồng ngoại, lần đầu tiên mình mới trải nghiệm. Trong này hiện tại nhiệt độ mình là khoảng 44 độ C. Là cũng không thấy nóng lắm, chứ bình thường là ướt hay khô thì nó phổ biến khắp nơi đúng không? Mà tia hồng ngoại giờ mới thấy. Đối với nhiệt độ này mình có thể tăng lên tối đa là 70 độ.
70 Nhưng độ. với cái khả năng chịu đựng của cơ thể của mình thì mình chỉ vào ở cái mức khả năng có thể của mình, để thứ nhất là mình giúp cho mình có thể cân bằng lại cái lượng nước trong cơ thể, nó sẽ đẩy cái lượng nước ra, làm cho cái hệ thống mạch bạch huyết của mình nó được lưu thông tốt hơn. Sau đó thì khi mà mình ở trong một cái môi trường khó khăn như vậy, đó là một cái thử thách dành cho mình. Lúc đó mình sẽ có những cái đấu tranh nội tâm, mình tiếp tục hay là mình nên đi ra ngoài, Đúng rồi. nóng quá rồi, hay là đi ra ngoài. Đó thì khi mình mỗi một lần cái đấu tranh nội tâm đó nó xảy ra thì mình nỗ lực một chút, sau đó thì chính là lúc mình đang đẩy những cái cảm xúc tiêu cực ra khỏi cơ thể của mình, hoặc là mình thúc đẩy nó lên để sau đó mình bước vào liệu trình giúp cho bộ não của mình nó an nhiên hơn, bình tĩnh hơn, cảm giác thoải mái hơn với cái liệu trình massage bụng để cân bằng cái năng lượng lại cho mình và thúc đẩy những nguồn năng lượng tích cực lên cho cơ thể. Rồi bắt đầu thì Vinh thấy nóng hơn rồi nha, cảm nhận của Vinh, nhưng mà dễ chịu lắm, không có khó chịu như là xông hơi ướt hoặc là không khô nữa, nó bị hơi hốc. Thì ở đây là bây giờ để là 15 phút 43 độ. Tức là tùy vào các bạn, thì người nào chịu được nóng hơn thì mình tăng thì tốt hơn, đúng không? Đúng rồi. Cái thời gian nữa, bình thường mấy cái kia Vinh 3-4 phút là xong rồi đó, nhưng mà cái này qua đi để 15 phút họ thử coi sao. Khá thú vị. Cảm ơn các bạn rất là nhiều vì đã theo dõi suốt hành trình của Vinh từ đầu tới giờ. Vinh nghĩ cũng đã có rất là nhiều cái hoạt động mà các bạn thấy ở tập này rồi ha. Vinh đi Phú Quốc không biết bao nhiêu lần rồi, nhưng mà lần nào cũng có cái mới để Vinh quay cho các bạn xem. Lần này thì Vinh đi từ phía Bắc cho tới phía Nam, cả hòn đảo luôn. Các bạn thấy rất là nhiều những cái trải nghiệm thú vị. Và riêng về Resort La Véranda lần này đúng là một cái sự lựa chọn rất là đúng đắn của Vinh. Vinh nghĩ điều mà mình thích nhất ngoài cái ẩm thực quá ngon ở đây là còn về cái mặt spa. Các bạn thấy là một cái phương pháp rất là chuyên sâu, giống như Vinh cũng đã giải thích rất là nhiều, nhưng mà bây giờ chốt lại thì Vinh thấy là thời gian mà Vinh ở vừa rồi không đủ để mà Vinh có đủ cái trải nghiệm dành cho cái dịch vụ spa tại đây. Vinh hy vọng là Vinh sẽ có dịp quay trở lại La Véranda một ngày gần đây nhất để mà Vinh có nhiều thời gian hơn, tìm lại với chính mình, chăm sóc cơ thể của mình hơn một chút. Và các bạn cũng vậy nữa. Vinh nghĩ là mình mệt mỏi trong cuộc sống và có nhiều cái lo âu trong công việc, thì cái chuyến nghỉ dưỡng của mình hãy thử một cái phong cách khác hơn. Ngoài cái chuyện ăn chơi, mình cũng có thể chăm sóc sức khỏe của mình, và điều đó hoàn toàn có thể xảy ra ở tại đây nha. Mọi người nhớ xem và comment cho Vinh biết nữa, và đừng quên subscribe kênh Quang Vinh nha. Hẹn gặp lại các bạn ở tập sau. Chào tạm biệt. Thank you.